Dân ơi, bây giờ có một người anh giám đốc công ty vận tải muốn song ca với em bài Bolero, nhưng mà anh biết là cái bài này em biết. Anh Ngân ơi, lên song ca cùng nghệ sĩ ưu tú Tu Vân một bài nhạc Bolero, bài hát được mang tên Đường Tím Bằng Lăng. Cùng anh thì em không thấy nào xa anh được. Thế nào? Mới chạm vào sớm, mười năm trời mới tương hồi.
những tràng pháo tay và những cảnh quan rất là thân thương của tất cả quý cô chú anh chị em dành tặng cho Thu Vân rất là nhiều. Dạ xin cảm ơn ạ. Dạ lời nói đầu tiên cho phép Thu Vân xin được gửi lời chào chúc sức khỏe đến trước tiên là gia đình của anh nghệ sĩ Lân Tuấn cùng với tất cả các cô, các chú, các anh, các chị em đang có mặt trong buổi tiệc sinh nhật của anh trai nghệ sĩ Lân Tuấn. Lời chào thân thương, lời chúc sức khỏe trân trọng nhất ạ. Dạ, hôm nay là ngày sinh nhật của anh thì em gái xin chúc cho anh lúc nào cũng được dồi dào sức khỏe, mọi điều may mắn và thành công trong cuộc sống của mình, và đắc xô hơn, và lúc nào gia đình thì cũng luôn hạnh phúc, thương yêu nhau, và nói chung là em muốn chúc rất là nhiều nhưng mà lời lẽ thì em vụng về nên là em chỉ chúc cho anh mọi điều may mắn và tốt đẹp nhất sẽ đến với anh. Dạ. Bất ngờ quá cho nên là Thu Vân cũng không biết nhắc là gì. Bây giờ xin phép được gửi tặng cho tất cả quý vị với bài ba câu vọng cổ trong trong bài tân cổ được mang tên Nụ Hồng. Dạ xin mời tất cả quý vị cùng thưởng thức ạ.